Xin chào các bạn đã đến với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp để tìm hiểu cách làm món thịt ram nước dừa đặc biệt dành cho ngày Tết. Điều đặc biệt của món ăn này là không cần dầu, không cần ướp thịt, nhưng thành phẩm cho ra còn ngon và đặc biệt hơn cách làm truyền thống. Mình sẽ chia sẻ với các bạn cách ram miếng thịt lớn, giúp khi cắt ra trông ngon và hấp dẫn hơn nhiều. Gia vị thấm sâu, đậm đà tạo nên hương vị khó quên. Hãy cùng mình vào bếp làm ngay sau đây nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để món ăn được ngon hơn, mình chọn thịt ba rọi sườn để ram nè. Thịt này phần nạc nhiều hơn so với thịt ba rọi thường. Thịt xen kẽ lớp nạc lớp mỡ, giúp thịt không bị khô, thành phẩm rất ngon mắt. Thịt này đã rửa sạch với muối loãng và dùng dao cạo phần da, sau đó mình rửa lại cho thật sạch là được ha. Miếng thịt này khoảng 1,4 kg đó các bạn. Để thành phẩm được đẹp mắt hơn, mình để nguyên miếng như thế này để ram ha. Vì miếng thịt hơi dày á, nên mình khứa ở giữa để thịt dễ thấm gia vị và nhanh chín hơn đó các bạn. Mình khứa ở giữa miếng thịt từ trên xuống, khoảng 2/3 miếng thịt thì mình ngưng nha, không cắt rời ra luôn nha các bạn. Muốn cho thịt nhanh mềm và thơm hơn thì mình cho thịt vào thố, rồi cho vào đây 2 chai bia để ngâm thịt. Mình sẽ ngâm thịt thời gian là 20 phút. Nhớ sau 10 phút các bạn trở thịt để thịt ngấm đều bia ha. Sau khi đã ngâm xong thì mình lấy thịt ra và cho vào chảo để làm săn phần da cũng như là phần thịt. Không cần cho dầu nha các bạn. Độ nóng của chảo sẽ làm thịt chảy mỡ ra một chút và mình cứ xoay chở miếng thịt cho đều. Khi thấy phần da vàng nhẹ và phần thịt xém lại như thế này là được rồi, mình tắt bếp và gấp thịt ra đĩa. Dùng 3 củ hành tím lớn khoảng 70g, mình cắt đôi ra. 2 gốc hành lá mình cắt khúc ra, nếu các bạn có thêm gốc ngò rí thì mình cho vào ha. Thêm 2 trái ớt nữa, bạn dùng ớt sừng nha. 50g tỏi này mình để nguyên tép. Còn một ít mỡ trong chảo, mình cho hành, tỏi, ớt vào để xào lên cho dậy mùi thơm. Khi hành tỏi đã thơm rồi thì mình cho thịt trở lại vào chảo. Và cho gia vị vào gồm có 1 muỗng canh bột nêm, nửa muỗng cà phê muối, 30g đường phèn. Bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng canh đường cát cũng được. Tiếp theo là 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê ngũ vị hương, 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh nước màu đường. Tiếp tục mình cho vào 400ml nước dừa và 600ml nước. Các bạn có thể dùng hoàn toàn bằng nước dừa tươi cũng được, nhưng phải giảm lượng đường lại nha. Mình đổi qua cái chảo này nha các bạn, vì chảo lớn quá mình không có nắp đậy đó. Các bạn có thể dùng nồi hoặc là chảo cũng được, nhưng phải có nắp đậy để thịt nhanh mềm ha. Mở lửa cho nước sôi lên, sau đó hớt sạch bọt và đậy nắp lại. Hạ lửa trung bình nhỏ để ninh thịt cho mềm. Cứ sau mỗi 10 phút thì các bạn mở nắp và trở thịt một lần để thịt được chín đều ha. Mình đã nấu được 30 phút rồi. Lúc này mình không cần đậy nắp nữa mà thường xuyên trở thịt để thịt không bị xích đá nha các bạn. Các bạn thấy bây giờ lượng nước cũng đã từ từ rặt lại, thịt mềm hơn và bắt đầu lên màu nâu đỏ. Mình giảm lửa nhỏ và tiếp tục rim cho thịt mềm thêm một chút nữa và lên màu như ý là được.
Sau thời gian 50 phút rim, thịt bây giờ đã được rồi nè các bạn. Mình chừa lại một ít nước để làm sốt nha. Và tắt bếp. Rất là thơm luôn. Mình gắp thịt ra nè. Chờ nguội một chút rồi mình xắt ra luôn. Ngay đường xẻ lúc nãy thì mình cắt đôi ra. Sau đó xắt thành từng miếng vừa ăn. Mình xếp thịt ra đĩa. Nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn? Lượng nước sốt còn lại trong chảo đó có hành, tỏi, ớt và gia vị rất là thơm, nên các bạn cho vào máy xay nhuyễn thành hỗn hợp sốt như thế này. Rất thơm và vừa ăn lắm các bạn. Chấm bánh mì rất ngon luôn đó. Chế đều sốt lên thịt. Vậy là dùng thôi các bạn ơi. Thịt ram nước dừa rất dễ ăn, thơm lắm, không quá mềm, thịt vẫn còn độ da giòn. Vị mặn ngọt vừa phải. Mình ăn kèm với đồ chua, củ kiệu, dưa hành, nhâm nhi một chút rượu bia thì rất tuyệt. Cuốn bánh tráng với một ít rau thơm, xà lách, chấm nước mắm chua ngọt rất ngon. Ăn với cơm hay bánh mì, chấm nước sốt nữa thì ngon khỏi phải nói luôn. Rất dễ ăn, mình ăn kiểu gì cũng ngon hết các bạn. Cách làm cũng không khó phải không nè? Dễ bảo quản nữa. Các bạn có thể ram nhiều, chờ nguội, rồi mình dùng wrap bọc kín lại, cho vào ngăn đông, bảo quản được 2 đến 3 tháng đó. Khi nào cần dùng, các bạn rã đông và quay lại trong lò vi sóng hoặc làm nóng lại trong nồi chiên không dầu là thịt ngon như mới luôn. Rất tiện phải không nè? Chúc các bạn thành công và ăn Tết vui vẻ cùng gia đình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.